Tiên tri Parker năm 2025 gây sốc. Chiến tranh sắp bùng nổ. Thế giới đang bước vào bóng tối. Nhưng hy vọng đã xuất hiện. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Những làn khói mờ ảo trôi dạt trong thế giới linh hồn, vẽ nên một viễn cảnh đầy bí ẩn. Giữa khoảng không vô tận, Craig Hamilton Parker, nhà tiên tri nổi tiếng người Anh, đã nhìn thấy một điều khiến ông không khỏi rùng mình. Một tấm bản đồ hiện ra và trên đó, vùng lãnh thổ Trung Quốc bị bao phủ bởi một màn sương dày đặc, âm u như báo hiệu điều gì đó sắp xảy ra. Những ai từng theo dõi Craig Hamilton Parker đều biết rằng, trước khi chiến tranh Nga-Ukraine nổ ra, ông đã nhìn thấy đám mây hình nấm lơ lửng trên bầu trời Đông Âu. Trước đại dịch Covid-19, ông đã thấy những bóng đen tràn ngập thế giới. Và lần này, giấc mơ của ông lại gửi đến một thông điệp rợn người về vận mệnh Trung Quốc. Phải chăng, năm 2025 sẽ là cột mốc mở ra một chương lịch sử mới đầy biến động? Phải chăng, một triều đại đã đến hồi kết thúc? Craig Hamilton Parker tin rằng những chuyển động của số phận đã khởi động, một sự thay đổi lớn đang dần trỗi dậy. Nhưng điều gì sẽ xảy ra? Liệu đây là khởi đầu của một cuộc cải cách hay một sự sụp đổ không thể tránh khỏi? Hãy cùng triết lý nhân sinh giải mã lời tiên tri đầy ám ảnh này. Khi nói về vận mệnh Trung Quốc trong tương lai, Craig Hamilton Parker đã tiết lộ một giấc mộng tiên tri mà ông đã có từ hơn một thập kỷ trước. Trong giấc mộng ấy, một điệu múa hoa mang theo sứ mệnh phục hưng nền văn hóa Trung Hoa xuất hiện. Và điều kỳ lạ là gần đây, ông đã tận mắt chứng kiến giấc mộng ấy trở thành hiện thực. Trong giấc mộng, Lão Tử, vị hiền triết khai sáng đạo giáo, đã nói với ông một câu khiến ông trăn trở. Đây chính là tương lai của Trung Quốc, nhưng tương lai đó sẽ đi về đâu? Craig Hamilton Parker không phải lần đầu tiên dự đoán về Trung Quốc. Vào cuối năm 2023, ông từng đưa ra hàng loạt dự báo lớn về thế giới, trong đó có nhận định rằng Trung Quốc sẽ bị chia cắt thành nhiều quốc gia nhỏ. Ông cũng đã nhìn thấy trước xung đột Nga-Ukraine, căng thẳng giữa Israel và Hamas, cùng nhiều biến động khác. Theo lời Craig Hamilton Parker, Trung Quốc hiện đang trải qua một giai đoạn biến đổi mạnh mẽ, và ông tin rằng ông Tập Cận Bình sẽ đối mặt với một chuỗi những biến đổi dồn dập, từng bước dẫn đến sự sụp đổ toàn diện khiến ông mất hoàn toàn quyền lực. Craig Hamilton Parker cảm nhận rằng tình hình của Tập Cận Bình có nhiều dấu hiệu bất thường, có thể là do vấn đề sức khỏe hoặc đang phải đối mặt với sự phản đối mạnh mẽ từ nội bộ. Ông tiên đoán rằng đến năm 2025, Tập Cận Bình sẽ phải rời khỏi vị trí lãnh đạo, nhường chỗ cho một nhân vật mới lên thay thế. Về sự sụp đổ của ông Tập, Craig Hamilton Parker khẳng định đây không phải là lần đầu tiên ông chứng kiến viễn cảnh này trong thế giới tâm linh. Từ năm 2015, ông đã có linh cảm rằng Trung Quốc sẽ rơi vào tình trạng phân tách. Ông nhìn thấy Hồng Kông tách khỏi đại lục, Tây Tạng tuyên bố độc lập, và đất nước này quay trở về mô hình phân quyền như thời kỳ phong kiến, chia nhỏ thành nhiều quốc gia riêng biệt. Theo ông, sự thay đổi này sẽ giúp khu vực trở nên thịnh vượng hơn. Những lời tiên đoán của Craig Hamilton Parker khiến nhiều người liên tưởng đến Thôi Bối Đồ, một cuốn sách tiên tri cổ xưa của Trung Quốc. Trong tượng thứ 44 của cuốn sách này có đoạn: Trung Quốc nay có thánh nhân, dẫu chẳng hào kiệt, cũng thành công, tùy ý tôn nghĩa xưng thiên tử, hết họa Thái Lai, chín nước xuân. Vì có cụm từ chín nước, nên một số người suy đoán rằng Trung Quốc có thể tiến tới một mô hình liên bang tương tự như Hoa Kỳ ngày nay. Nếu nhìn lại lịch sử, thời kỳ cổ đại từng tồn tại cửu công, nên việc Trung Quốc một lần nữa phân chia thành 9 quốc gia cũng không phải là điều phi lý. Khi kết hợp với lời tiên tri của Parker với Thôi Bối Đồ, dường như những dự báo từ Đông và Tây phương lại một lần nữa khớp nhau một cách kỳ lạ. Sau khi Donald Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ, Washington dự kiến áp đặt các lệnh trừng phạt mạnh mẽ lên Trung Quốc, đặc biệt là mức thuế 60% đối với hàng hóa nước này. Parker nhận định rằng những biện pháp này sẽ không ngay lập tức làm nền kinh tế Trung Quốc sụp đổ, nhưng chắc chắn sẽ đẩy đất nước vào một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng, làm gia tăng bất ổn xã hội. Ban đầu, sự bất ổn có thể chỉ biểu hiện qua những cuộc đình công nhỏ lẻ, nhưng theo thời gian, những làn sóng phản đối có thể lan rộng, bùng phát thành các cuộc biểu tình lớn. Ông cho rằng
nhiều vấn đề tồn tại trong xã hội Trung Quốc không được truyền thông đưa tin, nhưng dần dần những bất ổn tiềm ẩn này sẽ lộ diện. Ngoài ra, Parker cũng đề cập đến điều kiện lao động khắc nghiệt của công nhân tại Trung Quốc. Với mức lương thấp và cường độ làm việc nặng nề, họ gần như đang ở trong tình trạng bóc lột. Nếu thị trường xuất khẩu sang Mỹ bị hạn chế, những công nhân này sẽ rơi vào tình cảnh vô cùng khó khăn, khiến các cuộc biểu tình càng có nguy cơ bùng phát mạnh mẽ hơn. Hồng Kông, theo Parker, sẽ tiếp tục chứng kiến làn sóng phản đối. Các thành phố ven biển và nhiều khu vực có bề dày lịch sử cũng có thể xuất hiện những phong trào tương tự. Một trong những mục tiêu lớn nhất của những cuộc biểu tình này có thể là yêu cầu lãnh đạo đương nhiệm từ chức. Không chỉ vậy, Parker còn cảnh báo về rủi do từ việc Trung Quốc phụ thuộc vào các nền tảng thanh toán điện tử như Alipay và WeChat Pay. Khi nền kinh tế chuyển sang giao dịch không dùng tiền mặt, sự kiểm soát của chính phủ đối với người dân càng trở nên chặt chẽ. Ông dự đoán rằng những hệ thống thanh toán này có thể trở thành mục tiêu của tin tặc. Nếu một ngày nào đó các hệ thống này bị tấn công hoặc sụp đổ, toàn bộ nền kinh tế Trung Quốc có thể rơi vào trạng thái tê liệt, đẩy xã hội vào một cuộc khủng hoảng không thể kiểm soát. Parker dự đoán rằng các cuộc tấn công mạng nhắm vào hệ thống thanh toán điện tử tại Trung Quốc sẽ thành công, gây ra sự đình trệ tạm thời trong nền kinh tế. Trong những lời tiên tri của mình, ông đã đề cập rằng nhiều tổ chức ngầm và phong trào phản kháng sẽ dần dần hình thành bên trong Trung Quốc. Ông ấy lấy ví dụ về Pháp Luân Công, một môn tu luyện tinh thần từng bị chính quyền đàn áp mạnh mẽ, nhưng lại được phổ biến rộng rãi ở phương Tây qua các chương trình biểu diễn nghệ thuật và nhiều hình thức khác. Parker cho biết, ông đã nhìn thấy cảnh đàn áp khốc liệt mà chính quyền Trung Quốc tiến hành đối với người dân, thấy những hành vi bí mật của lực lượng cảnh sát đặc biệt dần dần bị đưa ra ánh sáng, cũng như sự gia tăng bất mãn trong xã hội. Ông tin rằng Trung Quốc có thể sẽ trải qua một cuộc đấu tranh nội bộ, nhưng nó sẽ không mang tính bạo lực như những cuộc cách mạng trước đây. Thay vào đó, theo cảm nhận của ông, sự chuyển đổi này sẽ diễn ra theo cách ôn hòa hơn, như một sự thức tỉnh tư tưởng, nơi mà mọi người tuyên bố rằng chúng tôi không còn chấp nhận điều sai trái nữa. Ông mô tả viễn cảnh này giống như một sự chuyển hóa của văn hóa và tinh thần hơn là một cuộc cách mạng vũ trang theo nghĩa truyền thống. Parker tin tưởng mạnh mẽ vào tương lai của Trung Quốc để minh chứng cho quan điểm của mình. Ông đã kể về một giấc mơ đặc biệt mà ông từng có từ hơn một thập kỷ trước và đã ghi lại trong sách. Trong giấc mơ ấy, ông thấy mình đi qua một vùng đầm lầy, từng bước đều khó nhọc. Sau một hành trình gian nan, ông tìm thấy một ngôi nhà gỗ cao vút và bước vào bên trong, nơi ông chứng kiến một màn trình diễn múa đầy mê hoặc. Điệu múa ấy mang tên Vũ điệu Hoa. Trong khung cảnh đó, một bậc hiền triết cổ đại của Trung Quốc mà Parker tin rằng có thể là Lão Tử, người khai sáng đạo giáo, đang hướng dẫn các vũ công. Lão Tử quay sang ông và nói rằng đây chính là tương lai của Trung Quốc. Đối với Parker, giấc mơ này có ý nghĩa vô cùng quan trọng. Nếu tượng trưng trong một sự chuyển mình về tư tưởng hoặc một cuộc phục hưng văn hóa, ông tin rằng sự thay đổi của Trung Quốc sẽ diễn ra theo chiều hướng văn hóa và quốc gia này sẽ tìm thấy con đường mới của mình thông qua sự hồi sinh tinh thần và truyền thống. Theo dự đoán của Parker, Trung Quốc trong tương lai có thể dần chuyển sang một mô hình phân quyền, tương tự như cấu trúc của châu Âu hiện tại. Quá trình này có thể kéo dài hàng thập kỷ, nhưng ông tin rằng năm 2025 sẽ là thời điểm quan trọng đặt nền móng cho những thay đổi này. Trong những lần thiền định, Parker đã có hình ảnh về làn khói bốc lên từ bản đồ Trung Quốc. Ông tin rằng đây là một dấu hiệu tương tự cho sự chuyển dịch lớn sắp diễn ra, báo hiệu sự suy yếu của hệ thống cũ và khởi đầu của một kỷ nguyên mới. Nhìn chung, theo Parker, Trung Quốc sắp đối mặt với những thử thách lớn. Những chính sự thức tỉnh về văn hóa và tư tưởng sẽ mang lại một làn gió mới cho đất nước. Năm 2025 sẽ đánh dấu một bước ngoặt quan trọng khi những chuyển động âm thầm trong lòng xã hội bắt đầu bộc lộ rõ ràng hơn. Xu hướng này không chỉ ảnh hưởng đến Trung Quốc, mà còn có tác động lan rộng đến trật tự thế giới. Câu chuyện tiếp theo của Parker. Gần đây, Parker cùng vợ ông, Jane, đã đến tham dự buổi biểu diễn của đoàn nghệ thuật Thần Vận. Tại nhà Hart Pavilion ở Bournemouth, Anh Quốc,
Cả hai vợ chồng đều xúc động mạnh trước những gì họ chứng kiến. Vợ ông, Jane, chia sẻ: trong buổi biểu diễn, tôi có thể cảm nhận được một loại ân điển thiêng liêng. Tôi gọi nó là ánh sáng từ đấng tạo hóa, một năng lượng hướng dẫn và soi rọi con đường cho nhân loại. Bản thân Parker cũng có những cảm xúc sâu sắc. Ông nói rằng, những gì ông chứng kiến trên sân khấu giống hệt với giấc mơ tiên tri của ông từ hơn một thập kỷ trước. Nó mang theo một thông điệp mạnh mẽ về hy vọng, đánh thức một điều gì đó trong trái tim mỗi người, không chỉ ở khía cạnh tinh thần mà còn trên thực tế. Nói cách khác, Parker tin rằng thần vận đã tái hiện chính xác những điều ông từng thấy trong giấc mộng tiên tri. Theo Parker, mặc dù cuộc phục hưng văn hóa này khởi nguồn từ bên ngoài Trung Quốc, nhưng cuối cùng nó sẽ quay trở lại và làm thay đổi quê hương. Ông cho rằng đây không chỉ là một vấn đề của Trung Quốc, mà còn là một hành trình tâm linh chung của nhân loại, một sự trở về với giá trị truyền thống và chân lý. Buổi biểu diễn thần vận cũng gợi mở một ý nghĩa sâu sắc hơn về văn hóa thần truyền, rằng con người vốn đến từ thiên giới và đang chờ đợi sự giác ngộ cũng như sự trở về của đấng tạo hóa. Và điều này cả Parker và Zen đều hoàn toàn đồng tình. Sự phục hưng văn hóa Trung Hoa trong tương lai. Cố học giả quốc học Đài Loan, ông Tăng Thế Cường, từng đưa ra những dự đoán quan trọng về tương lai của Trung Quốc. Vào năm 2015, ông thu hút sự chú ý khi từng tiên đoán chính xác về một đại dịch cầu. Từ năm 2010, ông đã cảnh báo rằng trong vòng 30 năm tới, thế giới sẽ đối mặt với 5 cuộc khủng hoảng lớn. Những cuộc khủng hoảng này bao gồm tình trạng khan hiếm nước, đất đai, lương thực và con người. Tuy nhiên, theo ông, tất cả đều bắt nguồn từ cuộc khủng hoảng sâu xa nhất, sự suy giảm đạo đức. Ông tin rằng khi nhân loại rời xa những giá trị truyền thống, thế giới sẽ rơi vào bất ổn. Hiện nay, những vấn đề như thiếu hụt tài nguyên và suy giảm dân số đang dần trở thành hiện thực, khiến nhiều người lo ngại về tương lai. Một câu hỏi đặt ra, liệu thế giới có đang tiến dần đến sự diệt vong? Tuy nhiên, theo Tăng Thế Cường, nhân loại sẽ không bị hủy diệt mà thay vào đó sẽ bước vào một thời kỳ phục hưng văn hóa. Ông dự đoán rằng Trung Quốc có thể khôi phục vị thế cường quốc hàng đầu thế giới và toàn cầu sẽ hướng đến một kỷ nguyên hòa hợp. Vào thời điểm đó, không một quốc gia nào giữ vai trò bá chủ, cũng không phải khoa học công nghệ nắm quyền kiểm soát, mà chính là văn hóa Trung Hoa, một nền văn minh mang đậm triết lý truyền thống và giá trị nhân văn. Ông cũng chỉ ra một quy luật trong lịch sử Trung Quốc. Cứ mỗi 700 năm, quốc gia này lại bước vào một giai đoạn huy hoàng. Từ thời Chu Công Đán, 700 năm sau là thời kỳ thịnh vượng của Hán Vũ Đế. Tiếp theo, chính quán chi trị dưới thời Đường Thái Tông và sau đó là triều đại Minh thành Tổ Chu Đệ, thời kỳ rực rỡ nhất của nhà Minh và những chuyến hải trình vĩ đại của Trịnh Hòa. Theo quy luật này, liệu Trung Quốc có thể một lần nữa vươn lên mạnh mẽ? Tăng Thế Cường tự tin khẳng định rằng năm 2044 sẽ đánh dấu một thời kỳ thịnh vượng mới. Tuy nhiên, ông không tiết lộ chi tiết phương pháp tính toán của mình. Ngoài ra, ông cũng từng đưa ra nhận định rằng Thế chiến thứ ba đã bắt đầu, nhưng không diễn ra theo hình thức chiến tranh vũ trang truyền thống. Thay vào đó, đây là một cuộc chiến về văn hóa nơi các quốc gia cạnh tranh bằng cách lan tỏa và áp đặt hệ tư tưởng của mình lên thế giới. Ông tin rằng cuối cùng văn hóa Trung Hoa sẽ trở thành một nền văn hóa có ảnh hưởng nhất. Tình hình eo biển Đài Loan, Parker cho rằng khi đối diện với những bất ổn nội bộ, chính quyền Trung Quốc có thể sử dụng vấn đề Đài Loan để chuyển hướng sự chú ý của dư luận trong nước. Để ứng phó với áp lực này, Mỹ sẽ triển khai các hệ thống phòng thủ hiện đại tại Đài Loan, trong đó bao gồm máy bay không người lái và công nghệ phòng vệ dựa trên sóng âm. Những hệ thống này không chỉ bảo vệ Đài Loan, mà còn có thể được triển khai ở các khu vực khác trên thế giới. Ngoài ra, Đài Loan sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ thương mại với Mỹ và các quốc gia đồng minh nhằm đối phó với áp lực kinh tế từ Trung Quốc. Trong khi đó, nhà chiêm tinh học người Mỹ Johnny Parchi dự đoán rằng từ cuối năm 2024 đến đầu năm 2025, bản đồ sao của các nhà lãnh đạo lớn trên thế giới, bao gồm cả Tổng bí thư Trung Quốc Tập Cận Bình, sẽ có nhiều biến động. Ông tin rằng đây có thể là dấu hiệu của một sự kiện lớn mang tầm cỡ chiến tranh.
Nhìn chung, cả Parker và Johnny Parchi đều có chung quan điểm rằng năm 2025 có thể đánh dấu một thời kỳ đầy biến động đối với Trung Quốc. Dù vậy, Parker tin rằng Đài Loan có đủ khả năng để chống lại bất kỳ sự xâm lược nào, và người dân Đài Loan có thể tạm yên tâm trước tình hình này. Dự đoán về năm 2025 theo kinh dịch. Trong những dự đoán về thời cuộc, Parker cũng tham khảo các chỉ dẫn từ kinh dịch. Một số nhà nghiên cứu huyền học cho rằng năm 2025 sẽ là một năm mang nhiều biến động, được tượng trưng bởi 4 ngọn lửa bùng cháy. Cụ thể, 2025 là năm Ất Tỵ thuộc hành Mộc, trong khi con số 4 liên quan đến hành Hỏa. Theo Hoàng Cực Kinh Thế Thư của Thiệu Ung, quẻ chín của năm 2025 là Trạch Hỏa Cách. Với người Trung Hoa, chữ cách gợi lên hình ảnh của sự chuyển đổi lớn lao. Nhiều học giả cũng tin rằng năm 2025 có thể đánh dấu một sự thay đổi quan trọng trên toàn cầu, mở ra một trật tự mới. Lịch sử Trung Quốc cũng từng ghi nhận một năm Ất Tỵ quan trọng vào thời Bắc Tống, khi thế cuộc thay đổi đột ngột sau một thời kỳ hòa bình. Liệu năm 2025 có chứng kiến một bước ngoặt tương tự? Sự biến động lịch sử và dự báo về năm 2025. Vào năm Tuyên Hòa thứ 7, quân Kim bất ngờ tiến xuống phía Nam khiến nhà Bắc Tống rơi vào tình thế hiểm nghèo. Mặc dù đã kiên cường kháng cự trong hơn một năm, nhưng cuối cùng triều đại này vẫn sụp đổ dưới sức ép của quân xâm lược. Từ một câu trong quẻ cách có lời giải rằng: thang vũ cách mạng, thuận theo trời mà ứng với lòng người. Khi thời điểm đến, sự thay đổi sẽ diễn ra chỉ trong vòng một năm. Câu nói này nhắc đến việc vua Kiệt của triều Hạ và vua Trụ của triều Thương là những bạo chúa tàn ác khiến thiên hạ oán than. Thành Thang và Chu Vũ Vương, thuận theo thiên mệnh và lòng dân, đã khởi nghĩa lật đổ Ách cai trị Hà Khắc, mở ra thời kỳ mới. Nếu nhìn vào cấu trúc của quẻ cách, ta sẽ thấy nó bao gồm hai quái, thượng quái Đoài và hạ quái Ly. Ly tượng trưng cho lửa, còn Đoài tượng trưng cho hồ nước. Khi nước và lửa gặp nhau, chúng đối kháng và tiêu trừ lẫn nhau, tượng trưng cho sự thay đổi của trật tự cũ. Báo hiệu một cuộc cải cách lớn sẽ diễn ra vào năm 2025, một sự chuyển dịch không thể tránh khỏi. Nhiều người đặt câu hỏi, trong thời kỳ hỗn loạn, làm sao để giữ vững bản thân hoặc vươn lên? Theo giới nghiên cứu huyền học, quẻ cách mang ý nghĩa trên hồ dưới lửa, sự đối lập giữa nước và lửa, đại diện cho sự thay đổi của thiên địa. Khi thời thế đến, năng lượng của quẻ trạch cách hòa cách sẽ tác động đến mọi lĩnh vực và một số hiện tượng lớn có thể xảy ra. Người có đức lớn sẽ trải qua sự chuyển hóa mạnh mẽ như hổ lột xác. Quân tử sẽ có bước tiến vượt bậc, đột phá trong tư duy và hành động. Tiểu nhân cũng không thể tiếp tục che giấu bản chất, buộc phải thay đổi diện mạo. Những ai biết thích nghi với dòng chảy thời đại sẽ có cơ hội đạt được thành tựu lớn lao. Dựa theo lời quẻ cách, năm 2025 có thể là thời điểm xuất hiện một bậc thánh nhân đại đức, người có khả năng cảm hóa nhân tâm và dẫn dắt nhân loại bước vào một giai đoạn mới. Tuy nhiên, quẻ trạch hòa cách cũng hàm chứa ý nghĩa đại cát ấn hung. Dù là thời kỳ của cơ hội, nhưng cũng đầy dẫy thử thách, không phải ai cũng có thể dễ dàng thành công. Theo Hoàng Cực Kinh Thế Thư, trong một năm mang quẻ trạch hòa cách, 3 nhóm người có khả năng thành công vượt bậc. 1. Người biết thuận theo thiên lệnh. 2. Người có công đức tích lũy qua nhiều năm. 3. Người hành thiện, sống đúng đạo lý. Những ai thuộc 3 nhóm này sẽ có thể hóa nguy thành an, tìm ra con đường thoát khỏi nghịch cảnh. Những khán giả theo dõi triết lý nhân sinh hẳn đã nhận thấy rằng, từ Đông sang Tây, nhiều lời tiên tri đều nhắc đến một cuộc biến động lịch sử lớn đang cận kề. Nhân loại sẽ bước vào một giai đoạn đổi mới và phát triển mang tính bước ngoặt. Dù là dự đoán của Parker hay nhận định của Tăng Thế Cường, tất cả đều hướng về một điều, sự phục hưng văn hóa Trung Hoa. Đây sẽ là thời kỳ mà ý thức xã hội có những chuyển biến mạnh mẽ. Nhiều nhà tiên tri cũng khuyên rằng, trong giai đoạn đầy biến động này, thay vì bám víu vào những giá trị vật chất, con người nên hướng về sự thăng hoa tinh thần, thức tỉnh nhận thức nội tâm. Chỉ có như vậy mới có thể đứng vững trước những thay đổi. Xem ra, thuận theo thiên lệnh, tích đức hành thiện chính là con đường an toàn nhất để ứng phó với thời cuộc hiện nay. Quý vị nghĩ sao về những lời tiên tri này? Bạn có tin rằng thiên tai nhân họa dù có xảy ra thì người thiện lương sẽ luôn được bình an không?
Hãy để lại bình luận cho Triết lý nhân sinh được biết. Và đừng quên ấn đăng ký kênh ủng hộ Triết lý nhân sinh. Ấn like và để lại bình luận và chia sẻ video để lan tỏa thông điệp đến nhiều người hơn nữa. Mỗi tương tác của các bạn chính là nguồn động viên quý giá, giúp Triết lý nhân sinh có thêm động lực để tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng. Triết lý nhân sinh xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến những khán giả luôn đồng hành và hào phóng ủng hộ Triết lý nhân sinh trong suốt thời gian qua. Sự tin tưởng và hỗ trợ của các bạn chính là yếu tố quan trọng giúp Triết lý nhân sinh phát triển như ngày hôm nay. Nếu quý vị muốn đóng góp để giúp kênh duy trì và phát triển hơn nữa, xin vui lòng gửi về số tài khoản hiển thị dưới phần mô tả của video. Mọi sự ủng hộ của các bạn không chỉ là sự động viên to lớn mà còn tiếp thêm sức mạnh để Triết lý nhân sinh có thể tiếp tục hành trình chia sẻ những nội dung giá trị. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!